Nhà sinh Sài Gòn mới về một căn nhà rất là đẹp ha. Nhà mới vừa xây xong luôn nên đồ đạc còn ngổn ngang. Và căn nhà này diện tích sử dụng là 42 m². Trệt 2 lầu sân thượng, 2 phòng ngủ, 2 toilet, khu dân cư hiện hữu. Đường trước nhà gần 5 m. Và giá chính chủ 1,5 tỷ hơn còn thương lượng. Sổ hồng riêng hoàn công, quá đã luôn. Quận 4 cách quận 1 có 0,5, quận 2 0,5 giây là tới.